Abu hôm nay bất ngờ tìm được vợ cả. Hai người vừa gặp mặt đã lập tức xảy ra xung đột. Vợ cả thậm chí còn đẩy Abu xuống khe suối. Tức giận, vợ cả còn đá thêm một cú nữa. Mục đích Abu đến tìm vợ cả là để cướp con gái cả mang đi. Nhưng vợ cả đương nhiên sẽ không bao giờ đồng ý, vì con gái chính là tất cả của bà. Vợ cả cố gắng hết sức để ngăn cản anh ta. Abu muốn mang con gái cả đi, anh ta còn chủ động xin lỗi vợ cả. Nhưng vợ cả hoàn toàn không thèm để ý. Dù sao thì Abu vốn là người rất xảo trá. Hôm qua chúng ta đã nói rằng người quay phim thấy vợ cả quá khó khăn nên lại mang thêm thức ăn đến cho bà. Điều đó khiến vợ cả rất cảm động. Vài ngày nay cuộc sống của bà đã tạm ổn, nhưng sống trong vùng núi thì cực kỳ nguy hiểm. Ở đây đâu đâu cũng có bọ cạp và rết. Hôm qua khi vợ cả đang nấu ăn, đá từ trên núi lăn xuống suýt trúng bà. Sáng nay, vợ cả đã dựng lại bếp mới trước lều của mình. Bà lại bắt đầu nấu nướng trở lại. Có lẽ Abu nhớ con gái cả. Anh lái xe đến nhà anh trai của vợ cả. Anh nghĩ rằng vợ cả chắc chắn đang ở đó nên chuẩn bị đón con gái cả về. Abu hỏi cháu gái nhờ gọi vợ cả ra, nhưng cháu nói dì không sống ở đây, dì đã bị mẹ đuổi khỏi nhà rồi. Cô bé kể lại toàn bộ chuyện cho Abu nghe. Abu lại hỏi có biết bây giờ vợ cả đang ở đâu không? Cô bé trả lời dì đi về phía khu rừng bên kia. Nghe vậy Abu lập tức rời đi. Abu lái xe chạy thẳng đến khu rừng đối diện. Mục đích của Abu vô cùng rõ ràng. Anh ta đến đây để cướp lại đứa trẻ. Khi vào khu rừng, mọi người có thấy quen không? Đây chính là nơi vợ cả đang sống hiện tại. Bà đang sống dưới khe suối bên dưới. Abu đỗ xe lại ở một bên đường. Anh men theo khe suối đi thẳng xuống dưới. Mọi người có thể tính thử xem, vợ cả bị ba mẹ chồng đuổi đi cũng hơn 10 ngày rồi. Hôm nay Abu đến tìm bà, chắc chắn không phải để đưa vợ cả về. Không biết có phải do người quay phim đã chỉ cho Abu vị trí chính xác của vợ cả hay không. Abu đi không lâu thì tìm thấy vợ cả. Vừa nhìn thấy Abu liền vô cùng phẫn nộ vì Abu đã phản bội bà. Abu nói rõ anh đến để đón con gái cả. Vợ cả đương nhiên là không thể đồng ý. Hai người ngay lập tức xảy ra xung đột. Sau khi Abu ngã xuống, vợ cả cũng không thương hại, bà còn nhặt đá ném vào anh ta. Abu đứng dậy nhưng vẫn không chịu rời đi. Ngay cả con gái cả cũng ném đá đuổi anh ta, muốn anh ta đi ngay lập tức. Sau khi leo lên lại, Abu bắt đầu nổi nóng. Vợ cả cũng không hề nể nang anh ta. Abu còn nhân lúc hỗn loạn bế con gái cả lên rồi định rời khỏi đó. Vợ cả ở phía sau liên tục giằng lại. Mục đích của Abu vô cùng rõ ràng. Anh ta muốn mang con gái cả đi bằng mọi giá. Thấy vợ cả cứ bám theo không buông, Abu bắt đầu xin lỗi bà. Nhưng vợ cả hoàn toàn không để tâm. Đối với vợ cả mà nói, hai đứa trẻ chính là toàn bộ cuộc sống của bà. Dù là trong hoàn cảnh nào, bà cũng không thể để Abu mang con đi. Vì ở nhà còn có Soja và ba mẹ chồng. Hai người đó hoàn toàn không thể chăm con. Bọn trẻ trở về chỉ có thể chịu khổ. Cho dù vợ cả có vất vả thế nào, bà cũng nhất quyết không để Abu mang chúng đi. Bà bảo Abu nên rời khỏi đây ngay. Con gái cả anh ta chắc chắn không thể đưa đi. Abu lại nảy ra ý định xấu. Anh ta mở lều ra để cướp con gái út. Vợ cả liền kéo anh ta ra ngoài. Dù vợ cả sống ở đây rất khổ, nhưng sức chiến đấu của cô vẫn cực kỳ mạnh mẽ. Nhìn vóc dáng vững chắc của cô, Abu rõ ràng là không chiếm được ưu thế. Anh ta hết lần này đến lần khác bị vợ cả đẩy ra. Vợ cả sơ ý một chút, Abu cũng đẩy cô xuống vực sâu. Nhưng vợ cả nhanh chóng trèo lên lại. Cô tuyệt đối không cho Abu mang con đi. Khi trèo lên lại, sức chiến đấu của vợ cả tăng vọt. Cô đuổi Abu rời khỏi chỗ này và nói với anh ta cô và các con đều không muốn gặp anh ta và cũng không muốn quay về nhà. Họ sống ở đây rất ổn, không cần ai lo lắng. Abu thấy vợ cả kiên quyết như vậy, liền ngồi xuống suy nghĩ cách khác. Có vẻ Abu mà không mang con gái cả đi thì sẽ không chịu rời đi. Vợ cả không thèm để ý đến anh ta, tiếp tục xây lại bếp cạnh lều. Abu đi một vòng
rồi lấy chút đồ ăn trên xe mang xuống. Anh ta muốn lấy lòng vợ cả, nhưng vợ cả hoàn toàn không nhận bất kỳ thứ gì anh ta mang đến, ngay cả con gái cả cũng vậy. Cô bé ném hết đồ xuống đất. Hai người lại tiếp tục tranh cãi dữ dội. Vợ cả gọi con gái cả tránh xa một chút để tránh bị Abu ôm đi. Abu bám dai như keo dán, anh ta vòng một vòng rồi lại ôm con gái cả lên. Vợ cả chạy tới giật con bé. Lại lần nữa, cô lớn tiếng đuổi Abu đi ngay. Cô sẽ không để anh ta mang con đi đâu. Abu lại bắt đầu tỏ ra nhiệt tình giả tạo. Anh ta cầm cuốc muốn giúp vợ cả xây bếp, nhưng vợ cả lập tức ngăn lại. Cô không cần anh ta giúp gì hết. Mục đích của Abu chỉ là mang con đi. Anh ta hoàn toàn không quan tâm đến cảm xúc của vợ cả. Anh ta vẫn bám giết ở đây. Hai người tiếp tục cãi vã. Abu lại lần nữa bị đuổi đi. Không biết ngày mai anh ta có quay lại không. Nếu muốn vợ cả và các con trở về, có lẽ phải nhờ ông bố chồng ra mặt. Hôm nay Abu lại đến. Anh ta bắt đầu tỏ ra nhiệt tình, chủ động giúp vợ cả làm việc. Nhưng vợ cả không cần sự thương hại đó. Bà liền đuổi anh ta đi. Thấy mềm mỏng không được, Abu bắt đầu dùng cách cứng rắn. Mục đích của anh ta vẫn là muốn mang con gái cả đi, thậm chí còn ném vợ cả xuống khe núi. Nhưng trước tình yêu của một người mẹ, vợ cả lại lần nữa bộc phát sức mạnh vô hạn. Bà cầm chảo đuổi theo Abu để tấn công. Hôm qua chúng ta đã nói, Abu đã tìm được nơi này. Hai người gặp nhau liền xảy ra xung đột. Abu đến đây không phải để đón vợ cả về, mà là để cướp con gái cả. Vợ cả biết được thì vô cùng phẫn nộ. Cho dù Abu có bám theo thế nào, vợ cả cũng không để anh ta đưa con đi. Hôm qua có người xem bình luận rằng con gái cả không chỉ đáng yêu mà còn vô cùng dũng cảm. Em bé đã biết bảo vệ mẹ rồi. Vợ cả có sự đồng hành của con gái cả nên cũng cảm thấy an ủi phần nào. Hôm nay thời tiết rất lạnh. Sáng sớm, vợ cả đã nhóm lửa sưởi ấm, con gái cả thì đi nhặt lá cây xung quanh. Hôm qua chúng ta cũng đã nói, vợ cả nên chuyển đến chỗ khác sống. Vì Abu đã tìm ra nơi này, anh ta chắc chắn sẽ còn quay lại quấy rầy, bởi mục đích của anh ta chưa đạt được. Anh ta chỉ muốn đưa con gái cả đi. Bây giờ trời đã trở nên u ám, có vẻ như sắp mưa rồi. Vợ cả dọn đống lá cây để gom lại rồi đốt hết, vì trong lá cây có thể có sâu bọ. Bà sợ con gái cả bị cắn khi chơi. Dù sao hiện tại sống ở nơi này, nếu bị côn trùng cắn thì rất phiền phức. Trong làn khói thấp thoáng có người đi đến, thì ra lại là kẻ phiền phức. Abu xuất hiện. Vợ cả thấy Abu đến cũng không thèm để ý, vẫn tiếp tục làm việc của mình. Abu vốn đến để cướp con gái cả, anh ta không biết xấu hổ mà đến gần cô bé. Lúc này vợ cả mới đứng dậy đuổi anh ta đi ngay, không cho phép anh ta đụng vào con gái cả. Nhưng Abu nói rằng vợ cả để con gái cả sống khổ sở, không làm tròn trách nhiệm của người mẹ, nên anh ta phải đưa con bé đi. Nói xong lập tức ra tay cướp con bé. Vợ cả thấy Abu vẫn không bỏ ý định, liền nói thẳng anh ta đừng mơ động đến các con, chỉ cần ba con ở đây, anh ta sẽ không mang được đứa nào đi. Ngay sau đó cả hai lại tiếp tục tranh cãi. Thấy thái độ của vợ cả kiên quyết như vậy, Abu liền định dùng cách mạnh tay. Vợ cả cũng nhìn ra ý đồ của anh ta nên đứng chắn bên cạnh các con, không cho Abu có bất kỳ cơ hội nào, luôn trông chừng sát sao. Thấy cứng rắn không được, Abu lại bắt đầu mềm mỏng. Anh ta đề nghị giúp vợ cả xây lại bếp. Vợ cả lập tức đuổi anh ta đi. Bà không cần Abu giúp đỡ. Hai người lại bắt đầu giằng co. Con gái cả nhặt đá ném Abu để giúp mẹ. Bé lúc nào cũng đứng về phía vợ cả. Trong lúc sơ ý, Abu bất ngờ bế con gái cả lên định bỏ đi, nhưng lại bị vợ cả giành lại ngay. Vợ cả bảo Abu đừng làm phiền cuộc sống của mẹ con bà, bảo anh ta quay về sống với Soja. Abu lập tức nổi nóng, anh ta đẩy vợ cả ngã xuống đất và định xông vào lều để cướp các con. Abu bám dai như keo dán, một khi dính lấy vợ cả thì rất khó thoát khỏi anh ta. Vợ cả không thể tha thứ cho Abu vì anh ta đã phản bội bà. Trừ khi Abu ly hôn với Soja thì bà mới có thể tha thứ cho anh ta. Abu không cướp được con gái cả, nhưng anh ta vẫn không bỏ cuộc. Cho dù
vợ cả cố hết sức ngăn cản, Abu vẫn tìm cách đoạt lấy con gái cả. Abu nói rằng, mẹ con, vợ cả sống ở đây, không có gì để ăn, cũng không có nơi ở tử tế, để các con sống khổ như vậy, như thế là quá ích kỷ, anh ta mang các con đi, còn vợ cả muốn đi đâu thì đi, anh ta sẽ không bao giờ quay lại quấy rầy nữa. Abu kéo vợ cả rồi đẩy cô xuống khe núi, anh ta không ngoảnh đầu lại, kéo con gái cả đi luôn, vợ cả leo lên lại rồi đuổi theo ngay, cô tuyệt đối không cho Abu mang con gái cả đi, mặc dù vợ cả đánh không lại anh ta, nhưng cô chưa từng bỏ cuộc, cô cầm chảo phẳng đuổi theo tấn công Abu, nhưng chỉ cần thấy có cơ hội, Abu sẽ không dây dưa với vợ cả, anh ta ôm con gái cả rồi chạy. Con gái cả cũng không muốn đi theo cha, cô bé chỉ muốn ở bên mẹ, con gái cả thể hiện sự mạnh mẽ và dũng cảm. Vợ cả bảo Abu mau rời khỏi đây, cô không muốn gặp lại anh ta nữa. Ngược lại, Abu bắt đầu trách móc vợ cả, anh ta cho rằng cô không biết nghĩ cho anh, chỉ một yêu cầu nhỏ xíu vậy thôi, vợ cả lại không để anh ta làm, không xứng làm một người vợ. Abu nói, cô đã lang thang nhiều ngày như vậy rồi, cô còn muốn mang theo con tiếp tục lang thang nữa, sao? Cho dù Abu nói thế nào đi nữa, vợ cả cũng không bao giờ để anh ta mang con đi. Mặc dù Abu đã bị cô từ chối thẳng thừng, nhưng anh ta vẫn dày mặt, chuẩn bị cùng vợ cả đánh một trận trường kỳ chiến. Nhưng ý chí của vợ cả vô cùng mạnh mẽ, hơn nữa cô còn rất khỏe mạnh, Abu rất khó có thể thắng cô. Mặt dày đứng trước mặt vợ cả, tiếp tục gây phiền phức. Abu biết cứ dây dưa vậy cũng vô ích, anh ta đi một vòng, rồi mang củi khô đến cho vợ cả, nhưng vợ cả không hề nhận tấm lòng của anh. Abu thấy vậy cũng đành chịu, anh ta quay người rời đi, hy vọng Abu đừng quay lại làm phiền cuộc sống của vợ cả. Sau khi Abu rời đi, trời bắt đầu đổ mưa nhẹ, mưa đối với vợ cả mà nói, thực sự là một thảm họa. Liều của cô không chịu nổi sức nước mưa, hơn nữa còn không có nước nóng để uống. Vợ cả phải làm sao đây? Ngày mai chúng ta tiếp tục cập nhật.